Kiểu giống như là mình đang mang cả trọng trách trong tay. Y chang như trên đất liền. Ở trên bờ thì mọi người cũng sẽ thấy có vựa trái cây nè. Bên đây có bệnh bác sĩ nè, có phòng khám của bác sĩ nè, cơ sở nhôm sắt nè. Hầu như cái gì trên bờ thì dưới này cũng sẽ có. Chào buổi sáng tất cả mọi người. Bây giờ thì ghe hàng đang đi từ trong kênh rạch nhỏ ra ngoài sông lớn, cho nên phải chạy chậm chậm. Mọi người nghe tiếng cái máy nổ phía sau hơi lớn đúng không? Đó là lý do mà mình phải kê cái micro sát miệng để đang nói chuyện với mọi người. Mọi người thấy con sông rất là nhỏ không? Con kênh rất là nhỏ, chỉ đi được 2 chiếc ghe, cho nên mọi người phải nép vào bên đây để né chiếc bên tay phải. Bây giờ là 5 giờ sáng và mặt trời chưa có mọc nữa, thành ra nên trời cũng còn tối thui. Mình phải có một cái đèn pin như vậy để mà rọi, để mọi người có thể thấy được những cái khung cảnh xung quanh. Ghe hàng đã ra tới sông lớn rồi, mọi người sẽ thấy hai cây cột đỏ đỏ ở phía xa. Đó là cầu Vàm Cống. Bắt đầu sẽ mở cái chân vịt lớn ra và tăng tốc. Bên kia là cái nhà máy trà lúa hay gì anh? Hàng chi nó bay cái bụi. Giới thiệu mọi người, bên đây là anh Vũ Ca, còn bên đây là anh Long. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai. Chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Mình đang ở trên sông Hậu và phía sau lưng của mình này, không biết mọi người có thấy rõ không, phía sau lưng của mình là cầu Vàm Cống. Và mình đang trên một chiếc ghe hàng chở hàng từ Vàm Cống xuống Cà Mau. Bây giờ thì là khoảng 6 giờ 15 phút. Trời bắt đầu mọc và có ánh nắng, ánh sáng để mà mình có thể đứng đây quay phim với sáng giờ tối thui à. Mình đi ghe của anh Long cũng có một kênh YouTube là Cuộc Sống Ghe Hàng, mọi người chứ ủng hộ anh nha. Mình sẽ có khoảng 2, 3, 4 ngày gì đó đi cùng anh Long và mọi người trên chiếc ghe hàng này. Mọi người sẽ đến Cà Mau, xong rồi sẽ chở hàng đi khắp cái vùng sâu vùng xa của Cà Mau để mà bán những cái hàng nội thất, những cái nệm ấm sau lưng nè. Ở phía dưới ghe còn rất là nhiều hàng ở dưới để mà bán cho bà con ở vùng sâu vùng xa không có điều kiện đi tới những cái nơi thị trấn để mà mua hàng. Đó, hy vọng là những ngày tới sẽ là những ngày thú vị và mình có thể quay được nhiều điều hay ho để mà chia sẻ với mọi người. Cảm giác của mình lúc này là mình trở nên rất là nhỏ bé khi mà đứng ở dưới cây cầu Vàm Cống. Mình ở miền Tây nhưng đây là lần đầu tiên mình đi ghe hàng trên sông Hậu lớn như vậy. Bây giờ thì ghe sẽ rời khỏi con sông Hậu và đi vào trong Vàm Cái Sắn, là cái đường nhỏ này mọi người thấy không? Quẹo trái vô trong đó và đi thẳng một mạch tới Kiên Giang, tới gần Rạch Giá luôn đó. Đi vô Vàm Cái Sắn thì mọi người sẽ thấy là cái con kênh nó nhỏ hơn và nó sẽ phải có nhiều cái khó khăn trong việc lái tàu hơn, lái ghe hơn. Ghe xuồng thì kiểu cũng tấp nập, không có thua gì xe ở trên bờ đâu. Có cả đủ loại size luôn, có ghe lớn, xuồng nhỏ, có tàu lớn. Và mọi người thì cũng phải tuân thủ theo luật lệ đường sông. Có biển báo đàng hoàng, mọi người thấy ở phía đầu nè, có biển báo và có quy định các kiểu về tải trọng, rồi về các cái khoảng cách, rồi giới hạn chiều cao. Bên đây là một cái trạm của mấy anh cảnh sát giao thông đường thủy nè. Nhìn dễ thương á, có chiếc cano nhỏ nhỏ. Phía trước này mọi người nhìn thấy là những cái ghe chở lúa. Thì
có những cái rồng rọc để mà chở lúa vô nhà máy, có thể là nhà máy xay lúa, xay xác để mà tách cái vỏ lúa thành gạo. Có những cái nhà máy đánh bóng cái hạt gạo cũng có luôn. Mọi người vẫn nhìn thấy là bà con ở miền Tây vẫn sống rất là nhiều ở dọc cái con sông như vậy. Khoai còn nhớ hồi lúc Khoai còn nhỏ, bà con cô bác vẫn thi thoảng đi lại bằng ghe xuồng. Nhớ mấy đêm đi phụ đám cưới, đám giỗ, mấy cô mấy dì mấy chú đốt đuốc lá dừa, ngồi chồng chành trên chiếc xuồng ba lá. Nhớ mẹ mình, nhớ bà mình hồi xưa cũng đã từng ngồi dưới bến nước giặt đồ rửa chén. Nhớ mấy buổi chèo xuồng đi hái bần bị ong chích cùng tụi bạn. Nhớ luôn cả tiếng đò, tiếng ghe vọng lại từ phía xa. Miền Tây sông nước là ở đây chứ đâu. Chị Loan là vợ anh Long, chị đang cắm bông. Ê, đi lên phía trước này nó yên tĩnh hẳn luôn nè. Xe này hơi khó cắm à. Dạ. Cắm ở phía mũi ghe hả chị? Cái chậu đó. Dạ dạ. Thường thì 16 với mùng 2 á, đã thường hay cắm bông. 16 mùng 2 cắm bông ngay ghe, trước ghe. Giống như mình đi xe tải mình cũng hay cúng hay là này nọ trước khi đi. Dạ. Này chặt quá, cắm đơn sơ à. Dạ dạ. Mọi người có thấy có rèn theo hai chiếc xe máy để đi xuống dưới Cà Mau thì có xe để đi. Ở phía dưới cái đuôi ghe ồn quá, đứng trên đây thấy yên tĩnh hẳn. Phía trước là một cái cây xăng. Cây xăng ở trên sông. Bây giờ ai mà đổ xăng thì cứ tấp vô đổ thôi. Thường cây xăng như vậy nó sẽ có luôn cả bán tạp hóa các thứ trên đó, dầu nhớt. Mọi người ơi, mọi người có nhìn thấy cái nhà này không? Mình đoán đó là nơi thư giãn đó mọi người. Nơi mà mọi thứ đau khổ sẽ được biến mất và xua tan đi. Bây giờ thì bà con cũng đã xây nhà vệ sinh khép kín ở trong nhà nhiều lắm rồi. Ở dưới quê mình hầu như là người ta không có dùng cái đó nữa. Mọi người sẽ ăn sáng bằng hủ tiếu chay. Ủa chị có ăn luôn không? Ăn trước đi, ăn trước. Dạ, à, chị sẽ thay lái để anh Long ăn. Rồi, ăn luôn ba. Dạ dạ dạ. Thôi không sao. Đem theo cái bàn không? Quên nhà. Đứng này được không? Ngon ngon. Ngọt. Cào cái gì? Cào hết. Chắc cào hến đúng không? Cào hết. Mọi người sẽ thấy xa xa đó là có mấy người họ đang cào hến. Có một cái ghe lớn cào. Ủa làm 20 mùa hay gì cào dữ nha. 4-5 ghe cào luôn á. Họ sẽ có một cái lưới lớn, xong rồi thả xuống rồi cào cái lớp sình trên mặt. Thì hến nó sẽ vô trong lưới đó và lọc lại thôi. Tới 5-6 ghe cào một lúc lận. Đúng. Mua hến không? Anh thấy luộc hả? Thế thì chị Loan đang chuẩn bị nấu cơm trưa. Đố mọi người sẽ nấu món gì? Chắc chắn sẽ là canh chua rồi. Mọi người nhìn một đống đồ ăn nè. Miền Tây mà chưa
Ở trên ghe nhưng mà đồ ăn cũng đầy đủ nha mọi người ơi. Có bạc hà, có bông súng, có giá, có bông điên điển. Rồi cảm ơn anh. Anh vừa mới cho mình một cái nón tại vì nắng quá. Mấy con cá nằm dưới hết trơn rồi. Bông điên điển luôn ha. Dạ. Cái nồi canh chua rau đầy nhóc luôn. Không thấy cá đâu hết. Cá nó lặn tuốt ở dưới đáy rồi mọi người ơi. Mình không thể nào kéo cá lên được đâu. Tại vì nếu mà chở tới chở lui thì cá nó bị bể. Nó không còn ngon nữa. Lát nữa khi nào ăn thì mới múc nó ra. Dưới đây thì anh Vũ Ca anh đang nấu cơm bằng bếp ga. Vì ở trên đây á, cái điện bình nó không có đủ để mình chạy nồi cơm điện. Cho nên phải nấu bằng bếp ga gì. Anh dạng lượng nhỏ xíu ở dưới này. Có khi nào bị khét không anh Vũ? Ít lắm, biết nấu. Ít lắm đúng không? Lâu lâu nhưng mà chưa bao giờ luôn. Sợ nhão thôi. Sợ nhão thôi chứ không sợ khét. Bên kia còn có mấy con cá bóng chuẩn bị kho tiêu. Trời ơi trên ghe mà đầy đủ mọi thứ. Mấy bên đây mọi người có thể thấy là hàng đang chất ở trong cái khoang ghe. Nhiêu đây vẫn chưa đủ hàng đâu. Đi tới Cà Mau còn chất thêm hàng vô nữa rồi mới đi bán. Cá này thì ướp đường nước mắm cho nó cứng lại rồi, bây giờ bắt đầu kho. Nồi cá kho bây giờ nó sệt sệt lại rồi, chuẩn bị ăn được rồi. Rồi xuất sắc luôn. Được, em ăn sao cũng được hết, chị yên tâm. Nồi cá kho xuất sắc. Mọi người mà ngồi ở đây sẽ nghe được cái mùi rất là thơm. Đưa cái tô qua món canh chua. Bây giờ sẽ truyền canh chua qua cho anh Năm. Nấu một bên ghe thôi rồi sẽ chia ra cho hai nhà ăn. Mấy Vũ, một con cá với cho ổng nha. Cá nó lặn ở phía dưới. Có miếng đó đó. Qua bén rồi. Không có thấy ông đâu trơn. Nhìn nồi canh chua là muốn bới tô cơm liền rồi đó. Bây giờ thì mọi người sẽ ăn trưa. Anh Long thì ảnh sẽ vừa ăn vừa lái ghe. Mình vừa mới ngủ dậy, vừa mới nằm phía sau lưng này được khoảng 1 tiếng đồng hồ. Ăn cơm xong cái tự nhiên cái buồn ngủ cái chạy xuống dưới này ngủ. Sau lưng thì mọi người có thể thấy là có rất nhiều đồ, quần áo rồi nồi niêu sơn chảo tủ, xong rồi mấy cái đồ gia dụng. Thì ghe của anh Long thì chuyên đi bán các mặt hàng mà kiểu gia dụng nội thất, bàn ghế tủ nệm,
đồ trong nhà và sẽ đi dọc khắp các cái con sông, con kênh, con rạch ở Cà Mau. Ở Cà Mau thì mọi người biết là đường xá chưa có phát triển nhiều và bà con thường sẽ đi bằng giỏ lãi. Ví dụ như là bình thường mà mua một cái tủ, mua một cái gì đó phải ra tới ngoài trung tâm chợ xã thị trấn, xong phải thuê ghe, thuê đồ chở về nhà. Nhiều khi mua ít ít đó, cái tiền thuê đó nó còn nhiều hơn cái tiền mua đồ. Cho nên đó là một trong những cái lợi thế mà những cái ghe hàng như vậy vẫn có thể có cơ hội phát triển ở Cà Mau. Bây giờ thì mình đã đi được khoảng 7 tiếng đồng hồ và sắp tới thành phố Rạch Giá. Và từ Rạch Giá sẽ đi tiếp nữa. Khoảng tầm tới tối 6-7 giờ là tới gần tới Cà Mau. Thì tàu sẽ đậu lại và ngủ qua đêm. Sáng sớm sẽ bắt đầu đi thẳng tiếp tới Đầm Dơi là khoảng 12 giờ trưa mai. Hoặc là 1 giờ trưa mai thì mình sẽ có mặt ở Đầm Dơi. Ôi, cảm giác đi tàu lần đầu tiên thì cũng không có gì gọi là quá cực khổ đâu. Sóng thì cũng có nhưng mà không có bị say sóng nhiều như tàu biển. Và mọi người cũng rất là dễ thương. Và có một điều rất là tiếc là vì cái máy nổ nó kêu bự quá, không có quay được mọi người nói chuyện với nhau, cho nên hơi tiếc cái chỗ đó. Thành ra tối nay ví dụ mà tàu đậu lại thì mình có thể sẽ quay nhiều hơn về những cái đoạn mà mọi người cùng chia sẻ hay nói chuyện với nhau hơn. Có rất là nhiều tàu cá đang đậu. Mình đang ở Kiên Giang và chỗ mình đang đi đây là sông Cái Bé. Sông Cái Bé và sông Cái Lớn là hai con sông ở cái chỗ rừng dừa Tắc Cậu á. Rừng dừa Tắc Cậu là một trong những cái rừng dừa mà chuyên trồng dừa và khóm rất là ngon của Kiên Giang. Mọi người mà có đi Kiên Giang hay Rạch Giá thì nhớ ghé qua bên đây để mà ăn thử khóm ở rừng dừa Tắc Cậu, ngon lắm luôn. Chạy qua một cái là lắc lư cái thuyền của mình luôn. Phai xuống ghe của mình đó, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn Phai là chạy điều khiển cái ghe này thì nó rất là dễ. Ví dụ mình muốn cái mũi qua thì mình sẽ bẻ cái lái ngược lại. Mình bẻ lái ngược lại so với cái mũi. Muốn cái mũi qua đây thì mình sẽ bẻ cái lái qua đây. Còn nếu mà muốn cái mũi qua bển thì mình bẻ ngược lại. Dạ. Đây rồi. Hãy xin mời xuống. Nghe nguyên tắc đơn giản quá. Vậy em xuống nha. Mình sẽ mượn anh Vũ ca cầm máy quay giùm. Rồi. Hiện ra cũng rất là dễ nhưng mà bị hồi hộp. Kiểu giống như là mình đang mang cả trọng trách trong tay. Bây giờ là khoảng 5 giờ chiều và mình đang đi qua cái khu mà mọi người hay nghe là Miệt Thứ. Gọi là Miệt Thứ vì mỗi cái con kênh này người ta đặt tên là kênh thứ nhất, thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy, thứ tám, thứ chín, thứ 10. Và cái chỗ mình đang đi qua là thứ 11, gọi là thị trấn thứ 11 hả? Mọi người thấy xung quanh không? Rất là nhiều nhà. Và y chang như trên đất liền. Ở trên bờ thì mọi người cũng sẽ thấy có vựa trái cây nè. Bên đây có bệnh bác sĩ nè, có phòng khám của bác sĩ nè, cơ sở nhôm sắt nè. Hầu như cái gì trên bờ thì dưới này cũng sẽ có hết, không có thiếu gì hết.
Chỉ khác là ngoại trừ mặt tiền ở trên bờ thì người ta sẽ có cái mặt tiền ở dưới sông. Mọi người thấy chưa, người ta có bán cả xe đạp nè. Đó. Rồi phòng khám của bác sĩ chuyên khoa. Rồi bán điện thoại. Ủa sao đây nhiều phòng khám bác sĩ vậy ta? Bên đây thì có cả cơ sở điện máy. Đó. Bây giờ thì anh em sẽ chạy thẳng tiến tới kia là Cà Mau. Còn phải đi tới 8-9 giờ sẽ dừng ghe để mà ngủ qua đêm. Rồi sáng mai là chạy tiếp tới trưa sẽ tới. Sáng giờ là đi gần 12 tiếng đồng hồ rồi đó. Mà còn chưa tới được Cà Mau nữa. Mọi người thấy đây là một cái dãy nhà trọ. Mỗi nhà có một cái cửa và có một cái bến để người ta có thể đậu vỏ lãi. Bây giờ thì khoảng 5 giờ rưỡi chiều. Gió mát mát, trời thì cũng không còn nóng nữa. Anh Long thì anh sẽ vừa ăn vừa lái bằng chân. Mọi người thấy không? Đó là cây tay lái. Rồi mời mọi người ăn cơm. Mọi người ơi, ghe đã tới Thới Bình, Cà Mau. Ở đây cách thành phố Cà Mau vài chục cây số nữa. Và chắc sẽ đậu lại đây ngủ qua đêm. Xong rồi sáng mai sẽ đi sớm. Mai là mình về Đầm Dơi hả anh Vũ? Về Đầm Dơi, xong rồi lại xuống hàng. Xong rồi mới bắt đầu chuẩn bị để chở hàng đi bán ngày hôm sau. Đây cách Cà Mau chắc 20 mấy cây anh. Gì vậy? Ở thành phố Cà Mau cũng gần mà. Tới Cà Mau thôi chứ tới Đầm Dơi. Đây có chợ dễ, không tới đâu. Giờ sẽ kiếm chỗ để mà neo đậu cái ghe lại. Rồi, mấy anh đã đi trước và neo ghe xong rồi. Rồi tắt cái máy xong nó đã sướng cái lỗ tai. Ơi cái này nó dính cái áo trắng của anh Vũ kìa. Cái sào á đen thui luôn rồi. Tối thì sẽ ngủ ở trên mui ghe chứ lại ở trong ghe. Ôi lạnh quá. Trời ơi, tôi giờ tôi còn chưa nhớ luôn. Tại vì tao kìa qua buộc bên kia này rồi. Chạy đó qua buộc nghe coi. Thiệp sao tao chạy đường bên đó mình chạy bên đây. Hai bình dậu vậy? 2 bình dầu 6 tiếng đồng hồ. 6 tiếng đồng hồ. Ngày rồi 12 tiếng 16 tiếng ăn cơm nước nữa kìa. Còn gì nhỏ không? Chắc 2 bình gì? Bình gửi. Mày chở cái gì xuống xỉa? Rồi kìa. Cái xào. Không, cái xào chịu không nổi đâu. Tuột. Gịch lên đây nè. Nãy con dây gịch lên đây nè. Ba. Bữa đó về sao không ép ủi kéo níu hết trơn hả?
Hát báo cáo chị ba nhậu có nhập viện không ta? hả? À ừ. Tối nay mình được ưu tiên ngủ ở phía đầu ghe, nhưng mà ở phía trong. Còn hai vợ chồng anh Long thì ngủ ở phía trên mui ghe. Rồi anh Vũ Ca thì ngủ ở phía sau. Có mùng đàng hoàng, cái mùng màu hồng. Ngày mai sẽ khoảng 5 giờ sáng ghe sẽ bắt đầu chạy tiếp. Chạy khoảng nửa ngày nữa sẽ tới Đầm Dơi và bắt đầu xuống hàng. Ơi, hôm nay là một ngày rất là dài luôn á. Từ 5 giờ sáng, 4 giờ sáng tới bây giờ và đi ghe liên tục. Mới vừa được nghỉ, kể cả lúc mà ăn trưa, ăn chiều thì ghe vẫn tiếp tục chạy chứ không có dừng lại. Cho nên đi rồi thì mới biết là nó cực chứ nó cũng không phải là sung sướng hay là vui vẻ như mình tưởng tượng. Tại vì đi một xíu thì cảm thấy rất là vui đúng không? Thấy thú vị vì sông nước rồi khung cảnh mới lạ. Nhưng mà mọi người ngồi cạnh cái máy nó kêu tạch suốt ngày từ sáng đến tối như vậy á, sẽ cảm giác bị ù tai hoặc là cảm giác nó khó tả lắm. Nhưng mà khi tắt cái máy đi thì lại cảm giác rất là dễ chịu. Bây giờ chắc là sẽ ngủ sớm, tranh thủ ngủ sớm. Rồi sáng mai lại tiếp tục cuộc hành trình. Vậy nha, hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai. Nhớ bấm đăng ký, nhớ bấm like nếu mà thích clip này. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.